gì vậy? Hả, dễ thấy cần cho chút xíu à. Nó cắn chân con rồi. Cần cho cái chút xíu à. Chạy đi. Đau chưa bộ má. Chạy cho nó dí đi. Cắn cũng đau mà. Cắn à, cắn rồi quýnh cho mày. Chút xíu nhỏ bằng đôi dép của mình dánh không? Không. Không, bự hơn đôi dép mình dánh xíu. Có chút xíu gì à. Nhìn xa xa không thấy luôn. Dễ thương quá. Cắt hết lông rồi. Nó cắt hết lông luôn rồi má ơi. Cạo hết cái lông luôn nè. Cạo hết trên cái lông này. Mà nhìn nó cũng nhỏ hơn cái dép của con dánh. má cắn. Bự hơn dép con dánh xíu thôi. Cắn hai quýnh rồi chạy vòng vòng đi. Chạy vòng vòng cho nó chạy vòng vòng đi. Dí ha. Bằng đôi dép của mà má phải không? Chắc chưa đâu. Vậy mà má bự anh. Có chút xíu rồi. Có chút ác à. Nó đá kìa má kìa. Nó đi ai? Có chút xíu rồi cái đó rồi có chút xíu rồi. Ủa, sao trong kia nó không để xuống? Tại nó để vậy cái đó.